Ngoại hình ngoài đời của Đàm Tùng Vận hoàn toàn trái ngược với hình tượng trên màn ảnh, cô ấy nhỏ nhắn nhưng trông trưởng thành hơn khi gặp trực tiếp. Đàm Tùng Vận xuất hiện tại một khu cắm trại ở Phật Sơn. Cô ngoài đời hoàn toàn khác so với hình ảnh trên truyền hình. Cô rất nhỏ nhắn, trông khá thấp, ngay cả khi đi giày thể thao, cô trông chỉ cao khoảng 1,5 mét. Ngồi trên ghế, chân cô không chạm đất mà cứ lơ lửng. Người dẫn chương trình ngồi cạnh cô cao hơn hẳn. Trên truyền hình, cô ấy trông khá cao, nhưng thực tế không phải vậy. Có vẻ như máy quay đã làm cho vóc dáng của cô ấy trông dài hơn. Nhưng khi cô ấy bắt đầu nói, giọng nói của cô ấy vang lên và bầu không khí lại trở nên ấm áp hơn. Điều này quả thực rất thú vị. Tôi đã có mặt tại sự kiện Ngoài Trời Ma Mút. Cô ấy bước ra từ phía sau sân khấu trong bộ đồ thể thao màu hồng. Mọi người đều sững sờ, ngoái cổ nhìn, nhưng cô ấy nhỏ bé đến khó tin, bé tí tẹo. Có điều gì đó không ổn, không giống như những gì tôi mong đợi. Một cảm giác trống rỗng bao trùm lấy tôi. Cô ấy không cao, với người bình thường thì chiều cao đó chẳng là gì, nhưng cô ấy là một diễn viên. Chúng ta đã xem cô ấy diễn xuất nhiều năm rồi. Chiều cao chính thức là 1,62 mét, nhưng một số người cho rằng cô ấy còn thấp hơn nữa. Cô ấy ngồi trên một chiếc ghế đầu, chân gần như không chạm đất. Đôi chân cô ấy cứ lơ lửng ở đó. Nữ MC ngồi cạnh cô ấy rất cao, khiến cô ấy trông càng nhỏ bé hơn. Có người trong khán giả thì thầm rằng người nổi tiếng này trông không được khỏe khoắn như cô gái nhà bên ở quê nhà. Nữ diễn viên đóng vai học sinh trung học trên truyền hình trông nhỏ nhắn đến khó tin ngoài đời. Cô ấy ngồi đó, chân gần như chạm đất. Điều này hoàn toàn khác so với hình ảnh của cô ấy trên màn ảnh. Có lẽ máy quay đã sử dụng khá nhiều kỹ thuật để khiến cô ấy trông cao hơn. Góc quay có lẽ cũng được lựa chọn một cách có chủ ý. Việc người xem ngạc nhiên khi nhìn thấy cô ấy ngoài đời thực là điều khá bình thường. Cô bé cuộn tròn trong chiếc ghế, trông rất nhỏ nhắn. Hình ảnh đó khiến người ta muốn chăm sóc cô bé. Có lẽ đó là ý nghĩa của việc có một lượng khán giả yêu mến mình. Anh ta thấp bé, điều đó khiến anh ta trông trẻ trung và vẻ ngoài không dữ tợn. Nhưng sự thật là, đôi chân của anh ta đang lơ lửng trong không trung. Không có cách nào để thay đổi điều đó. Tôi đang mải nghĩ về chiều cao khiêm tốn của cô ấy thì Đàm Tùng Vận lên tiếng. Khoảnh khắc giọng nói của cô ấy vang lên, bầu không khí thay đổi. Cảm giác như đang uống một ly nước đá mát lạnh và hơi ngọt. Cô ấy chỉ đơn giản nói, tôi là Đàm Tùng Vận, và tiếng nói từ phía khán giả im bặt. Một lúc sau, mọi người bắt đầu phản ứng. Lúc đó tôi bắt đầu hiểu, cô ấy thấp bé, nhưng giọng nói khác hẳn những người khác. Đôi mắt cô ấy nheo lại khi cười. Nghe giọng nói ấy và nhìn thấy cô ấy khiến bạn cảm thấy thư thái hơn một chút. Cứ như thể những phiền muộn của cuộc sống có thể tạm thời gác lại. Chỉ cần có cô ấy ở đó thôi cũng khiến mọi người cảm thấy thoải mái hơn. Cô ấy ngồi trên chiếc ghế đó, chân gần như không chạm đất. Cô ấy cầm micro và nói chuyện với khán giả. Lời nói của cô ấy không có gì đặc biệt, chỉ là những câu chuyện xã giao lịch sự. Cô ấy nhắc đến việc mình rất vui khi được ở Phật Sơn và thích thú như thế nào khi được ra ngoài dạo chơi, nhưng cách cô ấy nói đã thay đổi cảm giác, nó nghe rất chân thật, giống như một cuộc trò chuyện bình thường, không hề có vẻ kiêu căng của một người nổi tiếng. Bạn cảm thấy như cô ấy chỉ là cô gái vui vẻ nhà bên, ghé thăm vào cuối tuần. Cảm giác thoải mái này không phải người nổi tiếng nào cũng có. Nó là bẩm sinh, không thể học được. Nghĩ theo cách này, chút thất vọng mà tôi cảm thấy trước đó về chiều cao khiêm tốn của cô ấy lập tức biến mất. Mọi chuyện là như vậy đấy, không có gì là hoàn hảo cả. Cô ấy có thể không cao thêm, nhưng giọng nói của cô ấy rất cuốn hút. Khuôn mặt cũng khiến cô ấy trông nhỏ nhắn, gần như trẻ con. Và phong thái của cô ấy ấm áp và dễ mến. Xét cho cùng, cô ấy thực sự là một người đáng để theo đuổi. Vì vậy, không thể đánh giá một cuốn sách qua bìa của nó. Chân cô ấy không chạm đất thì có sao, chỉ cần cô ấy mở miệng, bạn sẽ hoàn toàn bị chinh phục. Đàm Tùng Vận đã gần 36 tuổi, cô ấy có khuôn mặt tròn, khiến cô ấy trông trẻ trung. Cô ấy đã đóng vai thiếu nữ trong hơn 10 năm, từ Chun Gairan đến Căng Căng và trong các bộ phim cổ trang khác, cô ấy không thay đổi nhiều. Có người nói rằng nếu cô ấy mặc đồng phục học sinh, cô ấy có thể hòa nhập vào một học sinh trung học. Điều đó khá thú vị, tôi chăm chú nhìn bà ấy suốt sự kiện, khuôn mặt bà vẫn tròn trịa, làn da vẫn đẹp, nhưng đôi mắt bà thì khác, có điều gì đó trong đôi mắt bà bây giờ, không phải là bà già đi, mà là bà trưởng thành hơn. Đôi mắt bà nheo lại khi cười, và có chiều sâu trong những nếp nhăn ấy. Nó khác với hồi bà 20 tuổi, khi đó, nụ cười của bà chỉ đơn thuần là một nụ cười. Giờ đây, nụ cười của bà mang trong mình gánh nặng của những năm tháng bà đã sống. 2 năm qua, cô ấy luôn mong muốn thay đổi cách tiếp cận của mình. Ai cũng hiểu điều đó, một người gần 36 tuổi mà vẫn phải cạnh tranh với những người trẻ hơn để giành lấy những vai diễn trẻ trung hơn thì thật mệt mỏi cho chính cô ấy và khó xử cho người khác khi xem. Khuôn mặt cô ấy có thể trông ổn trên màn ảnh, nhưng cảm giác bên trong thì không ổn. Cô ấy biết mình không thể tiếp tục như thế này, giống như ở nơi làm việc, ở độ tuổi này, bạn không thể cứ làm những việc giống như người mới.
Cô ấy cần một sự thay đổi cách diễn xuất của cô ấy không hề dễ dàng. Khuôn mặt khiến cô ấy trông quá trẻ, vì vậy các đạo diễn luôn ưu tiên những nữ diễn viên năng động hơn. Hơn nữa, hiện nay không có nhiều kịch bản dành cho nữ diễn viên ở độ tuổi 30. Với vẻ ngoài của cô ấy, chỉ có một vài lựa chọn. Cô ấy giống như người đang đứng giữa đường, một bên là con đường cũ quen thuộc mà cô ấy đã đi qua từ lâu, quen thuộc nhưng không có gì mới mẻ, bên kia là con đường mà cô ấy chưa từng đi qua, cô ấy không biết điều gì đang chờ đợi mình ở đó, nhưng có lẽ nó sẽ mang đến điều gì đó khác biệt. Bên trong lều có một hoạt động tương tác, Đàm Tùng Vận ngồi trên một chiếc ghế đầu nhỏ, cô ấy nở một nụ cười, nhưng lưng hơi khom xuống, hai chân không duỗi thẳng hoàn toàn, rõ ràng là cô ấy đang cố gắng gượng ép bản thân ngồi ở tư thế đó. Dạo này cô ấy không tham gia phim cổ trang nào cả. Điều đó có thể liên quan, bộ phim trước đó của cô ấy, Sao Tiêu Giao Sao, là với Hâu Minh Hao. Ý kiến về phim khá trái chiều, cô ấy đã 35 tuổi rồi, nếu cô ấy đóng một nhân vật rất trẻ, khán giả có thể thấy là, một số người trên mạng còn đùa rằng họ sợ cô ấy đột nhiên bắt đầu giải toán. Đó là một nhận xét khá thẳng thắn, cô ấy đến tham gia một hoạt động ngoài trời, có lẽ cô ấy muốn thử sức với nhiều vai diễn khác nhau. Giờ đây, cô ấy khá kén chọn kịch bản, đặc biệt là những kịch bản phản ánh cuộc sống thực. Tôi nghe nói cô ấy sẽ tham gia một bộ phim tên là The Torrent, đóng vai một kỹ sư. Hướng đi phim khá tốt, mọi người thích xem những người thật, sống động chứ không chỉ những người diễn xuất trong các câu chuyện tình yêu trên màn ảnh. Cô ấy cần một vai diễn có thể khiến mọi người quên đi khuôn mặt nhỏ nhắn của mình. Cô ấy cần khiến mọi người nhớ đến khả năng diễn xuất của mình. Nghĩ lại thì, chuyện này hơi phức tạp, nhiều người đã xem cô ấy diễn xuất từ khi còn nhỏ. Giờ thì tất cả họ đều đã có việc làm, thậm chí một số người còn có con. Còn cô ấy thì vẫn đang loay hoay tìm cách để trông trẻ trung hơn. Nhưng giờ thì cô ấy dường như đã hiểu ra, dù có khó chịu, dù phải ngồi trên chiếc ghế cao như thế này, chân gần như không chạm đất, cô ấy vẫn phải cố gắng. Nếu thành công, con đường sự nghiệp của cô ấy sẽ rộng mở hơn. Nếu không, có lẽ đến năm 40 tuổi cô ấy vẫn sẽ phải đóng vai những cô gái trẻ. Khi ở đó, tôi đã nhìn chằm chằm vào cô ấy rất lâu. Điều tôi không thể quên không phải là chiều cao hay giọng nói của cô ấy, mà là cảm giác độc đáo mà cô ấy tỏa ra. Khuôn mặt cô ấy tròn trịa và bầu bĩnh, giống hệt như trong phim Go Ahead. Nhưng khi bạn nhìn vào mắt cô ấy, mọi thứ thay đổi. Cô ấy đang ngồi trong khán giả, nghỉ ngơi, và ánh mắt cô ấy lướt qua đó không phải là ánh mắt của một cô bé. Một khuôn mặt trẻ thơ kết hợp với đôi mắt từng trải, đó là một cảnh tượng khá hiếm gặp. Có lẽ chính cô ấy cũng không nhận ra điều đó. Cô ấy ngồi đó chỉnh lại quần áo, cử chỉ không giống một đứa trẻ. Khi nói chuyện với những người xung quanh, giọng điệu của cô ấy rất điềm tĩnh. Khi có ai đó trong khán giả làm ầm ĩ, cô ấy chỉ mỉm cười, hoàn toàn không hề nao núng. Đó là những điều bạn không thể học được nếu không có kinh nghiệm. Trước đây, khi đóng vai Phi Tần Xuân, cô ấy có phần dè dặt. Bây giờ thì khác, cô ấy thực sự đã thay đổi. Chỉ là khuôn mặt cô ấy trông nhỏ nhắn hơn, che giấu mọi thứ bên trong. Bạn không thể nhận ra trừ khi bạn đến rất gần và nhìn kỹ. Cô ấy rất muốn thay đổi phong cách diễn xuất của mình. Cô ấy biết rằng với khuôn mặt đó, cô ấy không thể mãi đóng vai những cô gái trẻ. Vài năm nữa thì sao? Đóng vai một cô gái trẻ ở tuổi 40 chắc chắn sẽ vấp phải nhiều chỉ trích. Một số người nói rằng cô ấy đang đọc kịch bản theo cách khác. Cô ấy không chỉ chọn những bộ phim tình cảm nhẹ nhàng nữa. Cô ấy bắt đầu tìm kiếm những vai diễn đòi hỏi nhiều suy nghĩ và chiều sâu hơn. Những vai diễn đó cần có nhiều sắc thái cảm xúc hơn. Cô ấy muốn mọi người thấy được nhiều hơn là chỉ sự ngọt ngào. Cô ấy muốn thấy cả những cung bậc cảm xúc khác nữa. Khi cô ấy nỗ lực hết mình trên sân khấu, tôi cảm thấy ngành công nghiệp này quá khắc nghiệt với phụ nữ. Các diễn viên nam vẫn có thể đóng vai ông chủ ở độ tuổi 40 và không ai chỉ trích họ vì có mối quan hệ tình cảm với phụ nữ trẻ. Trên thực tế, mọi người còn khen ngợi sự quyến rũ của họ, nhưng phụ nữ lại hoảng sợ ngay khi bước sang tuổi 30. Thị trường dường như không còn cần họ nữa, cho dù bạn trông trẻ trung đến đâu, điều đó cũng vô ích. Bạn luôn phải nghĩ về những việc cần làm tiếp theo. Điều này không đúng, nhưng đó là tình hình hiện tại. Cô ấy liên tục thay đổi vai diễn. Nhiều phụ nữ ở độ tuổi 30 vẫn đang làm việc thực chất, cũng đang ở trong hoàn cảnh tương tự. Đàm Tùng Vận xuất hiện tại một khu cắm trại ở Phật Sơn. Cô ngồi đó, đôi chân gần như chạm đất, khuôn mặt cô trông trẻ trung, nhưng cô đã 36 tuổi. Cô ấy đã đóng những vai cô gái trẻ đó trong khá nhiều năm rồi. Việc chuyển sang một loại vai khác bây giờ không dễ dàng đối với cô ấy. Nhưng nếu không, có vẻ như cô ấy sẽ mãi mãi bị mắc kẹt trong việc đóng những nhân vật tương tự. Cô ấy ngồi đó cười, chân buông thõng. Điều này khiến bạn tự hỏi, nếu bạn ở trong tình huống đó thì sao? Bạn trông trẻ, nhưng thực ra bạn không còn trẻ nữa. Bạn sẽ tiếp tục đóng những vai dễ dàng, hay sẽ kiên quyết thay đổi con đường của mình? Ngay cả khi bạn tạm thời thất nghiệp, 10 vai diễn kinh điển của Đàm Tùng Vận đã thể hiện tài năng diễn xuất tuyệt vời của cô.
Không có gì ngạc nhiên khi cô ấy là nữ hoàng rating trong thế hệ sinh sau năm 1990. 10 vai diễn kinh điển của Đàm Tùng Vận đã thể hiện tài năng diễn xuất tuyệt vời của cô. Không có gì ngạc nhiên khi cô ấy là nữ hoàng rating trong thế hệ sinh sau năm 1990. Khi nhắc đến Đàm Tùng Vận, người ta thường nghĩ ngay đến loạt phim truyền hình ăn khách như With You, Carefree, Under the Power và Go Ahead. Cô không chỉ xinh đẹp mà còn có thể đảm nhận nhiều vai diễn đa dạng, trở thành nữ hoàng rating trong số các nữ diễn viên sinh sau năm 1990. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nhìn lại 10 vai diễn kinh điển của cô và xem cô ấy thể hiện sức hút vô bờ bến của mình như thế nào trong các nhân vật khác nhau. Trong Cung Hậu, dù Đàm Tùng Vận chỉ đóng vai phụ là Phi Tần Chun, hình ảnh ngây thơ và duyên dáng của cô đã mang đến một nét tươi mới và độc đáo cho bộ phim Cung Đình này. Dù thời lượng xuất hiện trên màn ảnh có hạn, diễn xuất của cô vẫn để lại ấn tượng khó phai, biến đây trở thành một trong những tác phẩm quan trọng đầu tiên thể hiện tài năng của cô. Tiếp theo, vào năm 2024, Đàm Tùng Vận vào vai Ji Nha Hinh, người thừa kế kỹ thuật nhuộm lụa thục, trong bộ phim truyền hình Gia tộc Gấm Thục, một câu chuyện về sự trưởng thành của người phụ nữ. Thông qua nhân vật của mình, cô vượt qua nghịch cảnh và cuối cùng đạt được thành công trong cả sự nghiệp và đời sống tình cảm. Để thể hiện nhân vật tốt hơn, Đàm Tùng Vận đã dành thời gian học hỏi các nghề thủ công truyền thống, và sự tận tâm của cô đã được khán giả đánh giá cao. Sau khi bộ phim được phát sóng, nó vẫn giữ được sự nổi tiếng và nhận được nhiều lời khen ngợi. Trong Con đường về nhà, Đàm Tùng Vận đã thể hiện một khía cạnh trưởng thành hơn của bản thân. Cô vào vai Gui Xiao, một giám đốc đầu tư, người có mối quan hệ tình cảm sâu sắc với Lu Yan Khẩn, một sĩ quan cảnh sát đặc nhiệm do Trinh Boran thủ vai. Bộ phim này, một câu chuyện về sự hàn gắn sau một mối tình tan vỡ, khắc họa những cảm xúc tinh tế, diễn xuất chân thành và cảm động của cô về tình yêu và trách nhiệm trưởng thành đã biến bộ phim trở thành một tác phẩm kinh điển trong lòng khán giả. Trong bộ phim tình cảm đô thị hiện đại năm 2024, Em đẹp hơn sao trời, Đàm Tùng Vận vào vai Di Sinh, một nữ doanh nhân chuyển đến Bắc Kinh để theo đuổi ước mơ. Đối mặt với những khó khăn trong công việc, cô kiên quyết nghỉ việc và cống hiến hết mình cho việc nghiên cứu và phát triển các sản phẩm y tế trí tuệ nhân tạo. Mối liên hệ sâu sắc giữa cô và nhân vật của Su Kai, một nhà đầu tư lạnh lùng, đã tạo nên nhiều điểm nhấn cho bộ phim. Bộ phim này không chỉ khơi gợi sự suy ngẫm của người xem về sự độc lập và theo đuổi sự nghiệp của phụ nữ mà còn gây được tiếng vang lớn trong lòng nhiều khán giả trẻ. Năm 2022, Đàm Tùng Vận đảm nhận vai diễn đầu tiên trong lĩnh vực hàng không, vào vai nữ phi công Chen Xiao. Trong Hướng về phía gió, cô và Wang Kai đã khắc họa câu chuyện về sự trưởng thành trong cả sự nghiệp và cuộc sống cá nhân. Bộ phim đã miêu tả chân thực hệ sinh thái của ngành hàng không dân dụng, và nhân vật Chen Xiao đã mang đến cho người xem một hình tượng nữ độc đáo, với lòng dũng cảm, sự kiên cường và sự trưởng thành đã gây ấn tượng sâu sắc với khán giả. Trong bộ phim truyền hình năm 2022, Hãy gọi tôi là giám đốc, Đàm Tùng Vận thủ vai Ninh Mạnh, một nhân vật điển hình có sự trở lại ngoạn mục trong sự nghiệp, từ thư ký trở thành nhà đầu tư. Cô tham gia vào cuộc đấu tranh quyền lực nơi công sở với vị CEO sắc sảo do Lim Kang Sin thủ vai. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận trong việc thể hiện hình ảnh chuyên nghiệp, năng lực và tính cách kiên định của Ninh Mạnh đã cho thấy sức mạnh và sự khôn ngoan của phụ nữ nơi công sở, trở thành chủ đề được khán giả bàn luận sôi nổi. Kẻ lang thang là một bộ phim truyền hình mới ra mắt năm 2025, kết hợp các yếu tố ba kiếp tình yêu cấm đoán giữa người và yêu quái, cùng những câu chuyện trinh thám nhiều tập tạo nên bối cảnh vô cùng mới lạ. Đàm Tùng Vận vào vai hai nhân vật, công chúa Ninh An lạnh lùng và kiên quyết của trăm năm trước và tiểu diệp tinh nghịch, vui tươi của trăm năm sau. Sự kết hợp hoàn hảo giữa cô và Hậu Minh Hao khiến câu chuyện tình yêu trải dài một thế kỷ càng thêm cuốn hút, và kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận được thể hiện một cách hoàn toàn mới trong bộ phim này. Trong phim Tiến lên, Đàm Tùng Vận vào vai Ly Chiên Chiên, một người thợ khắc gỗ lạc quan và vui vẻ. Bộ phim là một câu chuyện cảm động và đầy ý nghĩa về sự trưởng thành của một gia đình. Cô có mối quan hệ như chị em với Song Wei Long và Trang Sinh Trân, dù không cùng huyết thống, và tình cảm của họ rất sâu sắc và chân thành. Qua diễn xuất tinh tế của mình, Đàm Tùng Vận đã khắc họa hoàn hảo tính cách tươi sáng và những biến động cảm xúc bên trong của Ly Chiên Chiên, khiến khán giả vô cùng xúc động. Cô cũng nhận được đề cử giải Kim Ưng và giải Mộc Lan cho vai diễn này. Trong bộ phim truyền hình lịch sử Dưới quyền lực năm 2019, Đàm Tùng Vận vào vai nữ cảnh sát thông minh và dũng cảm Duan Jingxia. Sự kết hợp của cô với Jen Chelen trong vai cặp đôi Dưới quyền lực đã trở thành một cặp đôi kinh điển trên màn ảnh. Sự phối hợp ăn ý của họ đã làm nên một bộ phim tình cảm ngọt ngào và nồng nhiệt, giúp Đàm Tùng Vận giành được giải thưởng Hoa Đinh cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất cho vai diễn này. Khi nói đến những tác phẩm xuất sắc của Đàm Tùng Vận, With You chắc chắn là tiêu biểu nhất. Năm 2016, bộ phim tình cảm tuổi trẻ này, với điểm số cao ngất ngưỡng 8.9 trên Douban, đã đưa cô đến với sự chú ý của công chúng. Vai diễn Căng Căng của cô là một nhân vật bình thường nhưng rất chân thực,
thể hiện sự bối rối, trưởng thành và hối tiếc của học sinh trung học. Sự kết hợp ăn ý giữa cô và Lưu Hao Lan trong vai cặp đôi chân hoa đã trở thành một kỷ niệm đáng nhớ đối với nhiều khán giả. Bộ phim này cũng đã đưa cô từ một diễn viên trẻ trở thành một thần tượng được yêu mến trong lòng công chúng. Với những bộ phim truyền hình lớn sắp ra mắt như Lan Xiang Rugu và Me Mountain and Sea, Đàm Tùng Vận sẽ tiếp tục mang đến nhiều bất ngờ hơn nữa cho khán giả. Dù đảm nhận vai diễn nào, Đàm Tùng Vận luôn sử dụng sức hút độc đáo và kỹ năng diễn xuất sâu sắc của mình để thổi hồn vào từng nhân vật, khiến họ trở nên sống động, chân thực và cảm động. Chúng ta cùng chờ đón những màn trình diễn tuyệt vời hơn nữa của cô ấy trong các tác phẩm tương lai.